Khi mình chưa xuống cái khu dưới kia bao giờ đâu nhỉ? Dưới này nó có cái trang trại người ta. Ừ. Nên là... Nhưng mà vào đây gần như hôm nào cũng được. Chả vì mấy hôm thất bại hôm nào cũng kiếm. Được nhiều được ít thôi chứ còn. Thì còn nước thì cứ phải còn tát thôi. Cứ kiếm rồi, cứ đi. Nhưng mà chấm để hết. Nghe bảo lên. Thẳng tiến. Trời nắng đẹp. Chuẩn bị cho những đợt không khí lạnh đầu tiên. Đây có cái hang này nhưng mà nó hơi nhỏ. Chắc là chẳng có gì. Cái gì phía đấy? Thiếu phi trong này luôn. Ồ, thiếu phi trong này luôn. Vào ăn luôn à? Mình nghĩ là cái hang này nó nhỏ thì khả năng chả có gì nhưng mà đúng thiếu phi trong này luôn. Rao luôn. Đau luôn. Tưởng không có gì nhưng mà có tiếng phi của rắn trong này mọi người ạ. Ui, mà đây này. Dài. Đâu? Đây đây. Đấy tôi bảo nó có hang đấy thôi. Ui, mà đây còn mà đâu nó nào. hơi nhỏ chắc là nó lấp vào. Đưa. Vào đỡ nghe em này ạ. Ui. Trứng còn đá. Nó làm hang không cái chỗ lớn này. Ở nó phải chắc chắn chứ. Đây là để khô rồi không ạ? Bây giờ đã sắp mùa đông rồi nó ra làm những chỗ này chiều nữa nó khí lắng này. Đúng rồi. Mà nó đừng hú đông rồi nó bị. Nào, đi kiếm nóng này. Để ấm trong cái hang nữa. Không đưa cho ra. Đây ra. Mệt quá. Thôi, từ để bơi vớt nó ra không sợ nó lấp mất lấp mất ai cái gì đấy Trứng của nó hay sao? ôi trứng còn gì ngoại Đúng rồi. Chả phải. trứng còn gì ạ? Nấm. Đây không phải là trứng rắn mà trứng con gì ạ? Nấm ô linh hay sao? Không, nấm nó phải có chân. Đây chả có chân. Đâu bữa ra. Nấm. À ừ đúng rồi. Nấm thật. Chút đấy. Đây. Từ. Từ để ngã sang gần đấy kìa. Từ. Gì? Đến ra ngoài. À, cái việc này. Đây. Phương ạ, nó thịt cúc rồi. Đấy.
Im đi. Để cho nó rộng ra. Lôi ra đấy, lôi ra. Giống như thế không mẹ nó trong hang không lôi nổi đấy. Đấy. Ơi, ơi. Kìa. Chưa cần lôi đâu. Dưới còn con ơi. Kìa. Dưới còn con nữa kìa. Mày à bữa ấy. Một cơn. Ai, hình như nó còn đang mà ngoáy vào trong mà sâu ạ. Ai à, ai à. Mà từ đấy mà. Thấy con này. Con này tới không? Ui, ui, mẹ, còn động động. Ê, ai, là tự ra. À, con nữa. Hai con. À, trong cái con nữa. Nhà một ổ thôi, ổ thôi. Hôm nay bánh ổ không ạ? Ý, ai, con nào cũng leo ngược lên trên ạ. Đấy không? Chị tội. Bên này mẹ nó chỉ bán năng mà lớn không ạ? À. Chơi con này chơi. Nào ra đây. Đang bắt con kia mẹ thò đầu ra về. Im thế. Ai. Đấy. Đấy. Giác nào cũng ra chỗ lắng không? Đây là ô chỗ lắng này. Đây. Nó cái bán năng của nó là nó biết tìm cái chỗ. Có anh cũng xuyên vào để còn nó làm tổ cho nó ấm đây mùa lạnh. Ba chú ơi. Còn có chút nữa đây. Đây. Ai chà. Ai chà. Này, bơi đất đã thấy vẫn hở cái lưng này. Ấy. Đâu. Ấy. Đâu. Này thì đã rồi. Con đâu. Vừa chọc tay đất vẫn động động ạ. Đào hẳn ra, bênh ra. Mèo thì còn con nữa. Đâu. Im. Tung vào. Hết. Hết. Đấy, ổ 4 con đấy. Đấy không ạ? Thế khá là bởi mình cứ đi vào trong này thì cái chỗ nào mà hứng nắng thì tìm cái chỗ đấy khả năng có cơ hội.